Tôi bị bạn trai hẹn hò nửa năm, bàn đến thế giới ở miền Bắc Myanmar. Không ngờ người chào đón tôi không phải là tiếng gọi tình yêu, mà là thiên đường. Trong 3 ngày này, tôi không uống nước, không dám ăn, không dám ngủ. Sợ hãi luôn ăn mòn thần kinh của tôi. Tôi ngồi trong góc, thậm chí có thể nghe rõ ràng tiếng khóc thảm thiết của người phụ nữ bên cạnh và tiếng cười bẩn thỉu của đàn ông. Tôi bịt tai lại bằng bàn tay có xích sắt. Tôi không chịu nổi nữa, tôi sắp sụp đổ rồi. Ngay lúc này, cánh cửa sắt nặng nề đột nhiên bị người ta mở ra. Tôi vội vàng đem thân thể của mình thu lại. Ăn trước cơm đi, nếu không ăn, cơ thể cô sẽ không thể chịu đựng được. Hứa Tâm bưng một bát mì còn bốc hơi, tự tay chân bước vào, đặt trên mặt đất không xa tôi. Mắt tôi đỏ ngầu, nhìn thẳng vào anh ta, để tôi đi. 3 lần trong 3 ngày, và mỗi lần tôi đều chỉ nói với anh ta những lời này. Tôi không có quyền đó, tôi chỉ có thể làm cho cô ở đây thoải mái nhất có thể. Xong, Hứa Tâm thở dài, mông người ngồi trên mặt đất. Chấp nhận đi, tôi đã ở đây 3 năm rồi. Câu nói này khiến tôi không tự chủ được nhìn về phía anh ta. Anh cũng bị trói ở đây. Đúng vậy, suýt bị cắt thận. Tôi sẽ cho cô biết một bí mật. Những người bị bắt cóc ở đây sẽ không sống được 1 tuần. Phụ nữ bị tùy tiện đùa giỡn rồi bị bỏ rơi, đẹp như cô, sẽ được gửi đi nơi khác, phục vụ đàn ông vô tận. Tôi run rẩy, sợ hãi ôm đầu gối. Biết tại sao tôi không chết không? Bởi vì tôi có giá trị. Tôi có thể giúp họ. Còn cô thì sao? Đã 3 ngày rồi, không ăn không uống là đang chờ chết sao? Tôi cắn đôi môi nứt nẻ, từ từ nói. Nếu tôi có giá trị sử dụng, tôi sẽ sống chứ. Làm chó còn hơn là chết, phải không? Xong, Hứa Tâm bưng sợi mì lạnh đưa đến trước mặt tôi. Tôi đã nói tôi sẽ giúp cô, tôi còn lén cho cô một quả trứng. Nhìn cái bát mì đó, nước mắt tôi không ngừng rơi xuống. Chờ một chút nhặt đũa lên, mì nhét vào miệng. Nước mắt nhìn Hứa Tâm. Sao anh lại giúp tôi? Tôi chỉ thấy cách anh ta nhìn tôi, giống như đang nhìn ai đó qua tôi vậy. Bởi vì cô trông rất giống một người bạn của tôi. Với sự giúp đỡ của Hứa Tâm, tôi trở thành trợ thủ của hắn, chịu trách nhiệm chăm sóc những cô gái trẻ đã cố gắng tự tử. Nhờ vào chuyên môn của tôi, nếu tôi không học y khoa, tôi em rằng tôi không còn giá trị gì nữa. Trong vài ngày tới, tôi thực sự thấy địa ngục thật sự là gì. Trong một cái lồng sắt nhỏ, có 3 người sống đông đúc, chân không thẳng chỉ có thể quỳ, đầy vết sẹo. Một ngày chỉ vì một bữa ăn. Thời gian dài đói khát làm cho nhóm người này mặt vàng da gầy gò, tinh thần thấp. Ở đây người ta như súc vật. Cô gái mà tôi được giao nhiệm vụ chăm sóc, tôi thấy cô ấy nhìn chằm chằm vào đôi mắt to, chân tay cứng ngắc nằm trên mặt đất. Tôi ngồi xổm bên cạnh lau thân thể cho cô ta, nhưng không chịu nhìn cô ta. Cô cũng là người xấu sao? Giọng nói yếu ớt của cô ta có vẻ sợ hãi. Tôi cũng bị bắt cóc. Cô không giống chúng tôi. Tên tôi là Trương Đình. Nếu tôi chết, cô có thể giúp tôi mang dây về nhà không? Bàn tay lạnh lẽo của cô ta nắm lấy tôi, cố gắng nói rõ ràng. Nhà tôi ở làng Trương Gia, Hà Nam. Cô nói tên tôi thì họ sẽ biết. Nói với bố mẹ tôi, đừng đợi tôi. Vẻ mặt cô ấy như những bông hoa màu xám, tuyệt vọng và bất lực. Cô sẽ không chết đâu. Cô phải giữ chặt. Chúng ta có thể trốn thoát. Tôi nắm chặt tay cô ấy, cố gắng truyền nhiệt trên tay cho cô ta. Tôi muốn giúp cô ta tìm thuốc kháng sinh để cô ấy có thể sống sót. Nhưng khi tôi cẩn thận khám phá xung quanh, nhưng ở góc tầng hầm thứ 2, nhìn thấy Hứa Tâm miệng phun ra máu tươi rơi xuống đất. Mạnh mẽ phải không? Nếu anh muốn cứu cô ta, anh có thể đổi một cái chân. Nói xong, người đàn ông đầu hỏi đá mạnh vào hắn. Hắn bị đánh vì cứu tôi. Chân tôi đang run, nhưng vẫn liều lĩnh chạy ra ngoài. Dừng lại. Tôi nhào vào người anh ta, cố gắng bình tĩnh hét lên. Anh ấy là bác sĩ duy nhất ở đây. Anh dám. Ôi, người đẹp, cứu tôi không thông minh thật là một vở kịch hay. Ha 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 ha. Người đàn ông hỏi cười, ngẫu nhiên nắm cằm tôi và hít vào. Giờ này, mùi khói và mùi máu nồng nặc trên người hắn, để cho trong bụng tôi một hồi đảo sông đảo biển. Cô gái này thật tuyệt vời. Vì lợi ích của cô ấy ngày hôm nay,
Tôi tha mạng cho anh. Này, này, này. Nói xong cười quay người rời đi. Tôi nâng Hứa Tâm lên, tay không ngừng run rẩy. Cô làm gì ở đây? Hứa Tâm lau khóe miệng nhìn tôi. Tôi muốn tìm chút thuốc kháng sinh cho Trương Đình, không ngờ lại gặp anh. Tôi sẽ giúp cô đi giao, đừng đi ra ngoài khi trở lại phòng khám. Nói xong Hứa Tâm khập khiễng đi rồi. Tôi cảm kích nhìn bóng lưng anh ta, nhưng đồng thời cũng có chút thắc mắc. Hắn cũng không hỏi Trương Đình ở đâu, hắn có thể tìm được cô ta không? Hôm sau tôi đi xem Trương Đình, dùng thuốc kháng sinh, tình trạng của cô ta rõ ràng là tốt hơn rất nhiều. Nhìn rõ là tôi đến đây, cô ta còn cố gắng cười. Những ngày yên bình này chỉ kéo dài 5 ngày. Hôm nay tôi như thường lệ đi xem Trương Đình nhưng phát hiện cô ta không có ở đây. Tôi lập tức hoảng sợ. Không lâu, chỉ thấy một người đàn ông ôm áo quần không chỉnh tề, quăng cô ấy về như rác. Tôi bịt miệng lại, cố nén nước mắt lau thân thể cho cô ta. Cô ấy nắm lấy tay tôi, trong miệng thì thầm một câu. Cẩn thận, cẩn thận. Tôi cố gắng đưa tai lại gần, nhưng tôi thấy cô ấy nhìn chằm chằm vào lưng tôi trong sợ hãi, không nói gì. Tóc tôi dựng đứng. Phía sau tôi có người. Nếu bạn thấy mình bị lừa đến Myanmar, vậy làm thế nào để bạn tự cứu mình? Trương Đình đã chết, là Hứa Tâm nói cho tôi biết. Hắn sẽ xử lý cái xác. Hỏi tôi có muốn đi theo anh ta không? Cuối cùng lại nhìn Trương Đình một cái. Tôi không thể diễn tả nỗi sợ hãi bên trong, chỉ là nước mắt không ngừng chảy, không thể kiểm soát được. Tại sao cô ta đột nhiên chết? Lúc này Hứa Tâm gãi cổ. Tôi không biết khi nào cô ấy có một miếng dán hỗ trợ trên cổ. Ở nơi này, cái chết là không thể tránh khỏi. Tôi không thể nghe thấy gì cả. Nhìn hình dạng chết chóc của Trương Đình thảm thiết, toàn thân đều bị tra tấn, xác chết không nguyên vẹn. Tôi khóc không thành tiếng, nắm lấy tay cô ấy. Anh có thể ra ngoài không? Tôi muốn ở một mình với cô ấy. Hứa Tâm im lặng một lát, vẫn là rời đi. Sau khi xác định anh ta rời đi, tôi dứt khoát rút tờ giấy trong tay Trương Đình ra. Khoảnh khắc tôi nắm tay cô ấy, tôi cảm thấy có gì đó trong tay cô ta. Chỉ thấy trên tờ giấy viết ngoạch ngoạc 4 chữ cẩn thận. Hứa Tâm, tôi dừng một chút. Cái quái gì thế này? Chẳng lẽ lúc trước xuất hiện ở phía sau tôi cũng là Hứa Tâm sao? Trong một lúc, tôi không biết phải làm gì, nhưng vẫn giấu tờ giấy trong lòng. Lúc này tôi nghe thấy tiếng động bên ngoài cửa. Nghe giọng nói giống như người đàn ông hỏi đầu, chỉ thấy hắn mắng Hứa Tâm vài câu. Mắng anh ta nhận được sự đánh giá cao của ông chủ lớn và cứu tôi, và thề sẽ để anh ta xuống địa ngục. Nội dung trò chuyện rất đáng sợ, nhưng bàn tay nắm chặt của tôi lại buông lỏng. Thì ra tờ giấy trong tay Trương Đình là do họ để. Mục đích là để tôi không còn tin tưởng Hứa Tâm nữa. Thật là một câu hỏi hay, ngay cả thi thể cũng không bỏ qua. Tôi cười lạnh, từ từ dựa vào cửa ngồi xổm xuống. Nhưng khi ánh mắt đang trôi đến một góc nào đó, tinh thần căng thẳng ngay lập tức. Có một camera nhỏ trong phòng này. Khi tôi lấy tờ giấy ra, camera đang hướng về phía tôi. Có người đang theo dõi mọi thứ ở đây. Không có gì ngạc nhiên khi tôi tìm thấy ghi chú người đàn ông đầu hỏi dẫn người đến đây. Thật sự quá thích hợp, giống như nó đã được sắp xếp trước. Nhưng họ đang che giấu điều gì? Tôi giả vờ bình tĩnh, vẫn rất buồn. Tôi khóc và nắm lấy tay Trương Đình lần nữa, đặt lên má. Vừa rồi phát hiện móng tay của cô ta không đúng. Nhìn kỹ, dưới móng tay của cô ấy có vẻ như những mảnh vụn da bị chảy xước. Tôi lập tức nghĩ đến Hứa Tâm, đeo băng hỗ trợ cổ. Da đầu tôi tê dại ngay lập tức, cơ thể giống như rơi vào hầm băng. Hóa ra là người tôi luôn tin tưởng, hóa ra là ma quỷ ẩn nấp bên cạnh. Cú sốc chết người này không làm tôi tuyệt vọng, nó làm tôi đầy giận dữ. Tôi muốn xem Hứa Tâm không ngại giết người, cũng phải che giấu mục đích thân phận của mình. Cái quái gì vậy? Tôi đó về, tôi cố gắng hết sức để kiểm soát sự tức giận, chỉ giả vờ như là mất đi bạn bè tuyệt vọng. Cáo buộc sự khủng khiếp của nơi này. Hứa Tâm vỗ vai tôi, giọng nói buồn bã khuyên nhủ tôi. Tôi lại từ ánh sáng phản chiếu của kính nhìn thấy nụ cười trên khuôn mặt hắn, hình xăm trên cổ tay. Hắn là kẻ nói dối, một con quỷ hoàn toàn. Người bàn giao với Trương Thần ở sân bay chính là anh ta. Từ sau khi Trương Đình chết, tôi giả vờ sợ hãi, luôn luôn theo sau hắn, thể hiện đầy đủ sự tin tưởng và phụ thuộc vào hắn. Hứa Tâm cũng hình như xác định thái độ của tôi, bắt đầu tội nghiệp tôi. Anh ấy nói với tôi, ông chủ muốn nuôi dưỡng một cô gái đường phố,
Người đường phố có tự do rất cao, chỉ cần thể hiện đủ lòng trung thành với tổ chức, thậm chí có thể ra ngoài làm việc. Ra ngoài là một sự cám dỗ lớn đối với tôi. Nhưng khi tôi hỏi chi tiết, hắn lại không chịu nói nữa. Tôi đang so sánh chế nhạo, rất gần gũi. Không phải tôi đang chờ giây phút này sao? Trong 2 tháng tới, tôi đã tìm ra hầu hết các nơi rồi. Thậm chí nửa đêm lén lút ở trong chăn, vẽ xong bản đồ địa hình rồi. Nhưng vẫn còn một vài nơi tôi chưa từng đến. Tôi quyết định tận dụng tối nay khi người bảo vệ đổi ca, đi ra ngoài và tìm hiểu. Dưới lòng đất tổng cộng 3 tầng, ngoại trừ những người bị bắt cóc và chôn cất. Đó là nơi chuyên dùng để cắt thận. Tôi trốn tránh lính canh, cuối cùng cũng đến được tầng 3 dưới lòng đất, nhưng một căn phòng lớn. Có người canh cửa, giống như một nơi bí mật nào đó. Tôi nuốt nước bọt, định quay lưng bỏ đi. Ai ngờ quay đầu lại đâm vào đèn trên tường. Có một tiếng nổ. Là ai? Người bảo vệ hét lên, chạy về phía tôi. Tôi sợ đến nỗi chân tôi mềm nhũn. Vào thời điểm quan trọng, một bàn tay lớn vươn ra từ bóng tối, kéo tôi vào bóng tối của góc tường. Hắn che miệng tôi, bảo tôi đừng ra tay. Lúc này tim tôi đang đập, nhưng không phản kháng. Tôi biết người này là Hứa Tâm, bởi vì trên người hắn luôn có mùi nước khử trùng. Chờ người chạy đi hắn mới buông tay ra, lo lắng xác nhận không có ai trước khi cho tôi ra ngoài. Cô cũng quá to gan. Hứa Tâm rất không hài lòng với hành động tự tiện của tôi, lông mày nhăn nheo. Tôi thở hổn hển muốn cãi lại, nhưng lại nhìn thấy ánh mắt của hắn, đột nhiên trong nháy mắt trở nên hoảng sợ. Đưa tôi đi. Ngay lập tức, cánh tay tôi bị một người đàn ông mạnh mẽ nắm lấy, mạnh mẽ dựa vào vai. Lúc này tôi mới nhìn rõ, một người đàn ông trung niên tôi chưa từng gặp, tần số lớn, đang hút thuốc và đứng ở vị trí tôi vừa rồi. Hoa ca, tha cho cô ấy lần này đi, cô ta đi nhầm chỗ rồi. Hứa Tâm quỳ trên mặt đất cầu xin. Chẳng lẽ hắn là thủ lĩnh của tổ chức ngầm? Hoa ca chỉ thấy hắn đá một chân. Hứa Tâm ném cho thuốc lá lên mặt hắn. Sau một tiếng hừ lạnh, anh quay lại bỏ đi. Rồi tôi bị nhốt trong một cái lồng sắt. Bạn sẽ trải qua những gì nếu bị lừa đến Myanmar? Điện giật lỗ hổng, đấm đá. Nỗi đau này kéo dài 3 ngày. Tôi chưa uống nước, môi nứt nẻ. Ngay cả người đàn ông hói đầu trông chừng tôi cũng cau mày. Nhìn tôi. Lợi dụng người khác không chú ý, hắn dùng chân đá một quả táo đầy bụi. Bảo tôi nhanh chóng ăn đi. Tôi không ngần ngại, nhặt lên thì bắt đầu gặm. Bây giờ, chỉ có sống mới có khả năng tiếp tục chiến đấu. Bị anh Hoa nhìn chằm chằm. Không may cho cô. Nói xong lại đá tới một chai rượu ít. Tôi không sợ hắn. Tôi lạnh lùng nhổ bọt máu trong miệng ra, sau đó đổ ít lên vết thương. Cô không sợ hắn. Vậy thì còn có người giỏi hơn. Cô có sợ không? Tôi cảnh báo cô, tốt nhất hãy ngoan ngoãn. Nếu không sẽ ăn của đắng đấy. Nói xong đem rượu ít giấu trong lòng, xoay người rời đi. Tôi che vết thương đau, bối rối ngủ. Khi tôi thức dậy lần nữa, thấy Hứa Tâm đang ngồi xổm trước mặt tôi. Hắn lôi tôi ra khỏi lồng, nói là hình phạt đã kết thúc. Tôi khó khăn đứng dậy, nhưng lại nghe thấy tiếng ồn ào từ bên cạnh. Là giọng của người đàn ông hói, cùng với tiếng khóc cầu xin lòng thương xót của cô gái. Tôi rất tức giận, muốn xông qua, nhưng lại bị Hứa Tâm nắm chặt. Hắn nắm tay tôi, bảo tôi đừng tọc mạch. Vết thương của tôi hồi phục nửa tháng mới khỏi hẳn. Trong thời gian này không có ai đến tìm tôi làm phiền. Nghe Hứa Tâm nói là kẻ phản bội bán thông tin trong tổ chức. Nghe nói là gã hói, cuối cùng cũng bị biến dạng, chết thảm hại. Chỉ nghe hắn miêu tả, tôi không lạnh. Không biết tại sao, bộ dạng của anh ấy luôn hiện ra trước mắt tôi. Không tai nạn, sau sự hỗn loạn này, tôi đã trở thành người trong tổ chức. Tôi biết cơ hội đã đến. Tôi đã nhiều lần bày tỏ quyết tâm với Hứa Tâm, dù sao đời này cũng không thoát được. Tốt hơn là sống thoải mái hơn. Lúc đầu anh ta giả vờ đau lòng, từ từ bắt đầu tin tôi. Lúc đầu nhiệm vụ của tôi rất đơn giản, với những cô gái bị bắt cóc, xây dựng niềm tin cơ bản. Tôi là kẻ nói dối, đồng thời lừa dối, cũng đang lừa dối những cô gái có kỳ vọng. Công việc này làm tôi suy sụp, nhưng tôi phải kiên trì, bởi vì chỉ có như vậy tôi có thể có nhiều quyền lực hơn.
để có cơ hội thoát ra và được hỗ trợ. Tôi không ngờ cơ hội lại đến nhanh như vậy. Hứa Tâm bảo tôi ra đường cùng anh ấy, mua quần áo. Từ ngày tôi bị bắt cóc. Đã 4 tháng rồi. Hôm nay cuối cùng tôi cũng nhìn thấy ánh mặt trời đã lâu không gặp. Xúc động suýt khóc. Tôi không thể kiểm soát sự phấn khích bên trong. Cơ hội như vậy không biết còn có nữa không. Cho nên tôi muốn nhân cơ hội nhờ người qua đường giúp đỡ. Hứa Tâm theo sát tôi không rời. Tim tôi đập thình thịch. Cố gắng tìm cơ hội thoát thân. Sau đó tôi giả vờ bị đau bụng và vào nhà vệ sinh công cộng bên đường. Không có ai trong nhà vệ sinh. Tôi căng thẳng. Chờ thêm vài phút nữa. Vẫn không thấy ai vào. Sợ hãi nghi ngờ. Tôi không rửa tay ở cửa. Lúc này một người đàn ông từ phía nam đối diện đi ra. Tôi nhìn quanh. Chắc chắn Hứa Tâm không nhìn thấy phương hướng của tôi. Tôi nắm lấy tay người đàn ông. Lo lắng nói giúp tôi. Tôi đã bị bắt cóc. Mắt người đàn ông trầm xuống. Chưa đợi tôi phản ứng lại, hắn nắm lấy tay tôi. Cô của Nhiên không thành thật. Lần này đi ra ngoài là vì kiểm tra cô ở đây không chỉ có tôi. Ở đâu cũng có người. Tôi cứng đờ. Dưới sự quan sát có chú ý của tôi, quả nhiên phát hiện xung quanh rất nhiều người. Ánh mắt đều đang nhìn chằm chằm vào vị trí của tôi và Hứa Tâm. Miễn là tôi chạy, người của họ sẽ đến từ mọi hướng. Nghĩ đến đây, tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Nhưng tại sao người đàn ông này không vạch trần tôi? Nhìn vào lưng hắn, hình như là người bên cạnh gã hỏi. Bởi vì quan điểm của tôi được phép đi mua sắm 1 tuần 1 lần. Và tôi cũng đang tìm kiếm cơ hội đi gặp người đàn ông đã giúp tôi một tay. Nếu không phải lời nhắc nhở của hắn, giờ phút này thi thể của tôi sợ rằng đã chìm xuống biển rồi. Trong một đêm, tôi chặn anh ta lại và bày tỏ sự nghi ngờ của mình. Hắn có vẻ căng thẳng, luôn xác nhận xem có ai xung quanh không. Sau đó mới thấp giọng giải thích. Tôi nhận được một tin sốc từ anh ta. Tôi là người của ông Trần. Trước khi chết, anh ta bảo tôi giúp cô thoát ra. Đêm khuya 3 ngày sau là lúc các ông lớn ra ngoài giao dịch. Đến 11, 2 tiếng súng là tín hiệu. Cô làm theo bản đồ, qua đường mật là có thể đi ra ngoài. Tôi nhìn hắn, gật đầu biết ơn. Đêm khuya 3 ngày sau, đúng như người đàn ông nói, tay cầm dưới lòng đất ít người hơn rất nhiều. Trong phòng y tế tối đen, tôi lo lắng chờ đợi tiếng súng. 2 tiếng không nhiều không ít. Tôi lập tức đứng dậy. Theo bản đồ mà người đàn ông đưa cho tôi, thành công tìm được lối đi giấu sau thùng rượu. Tôi không ngần ngại, đẩy thùng rượu ra, cúi xuống đất bò vào. Tay tôi bị mài mòn bởi những viên đá thô, nhưng không dám chậm lại. Trong không gian nhỏ tối tăm, chỉ có tiếng tim đập. Cuối cùng, tôi thấy một tia sáng cách đó không xa. Tôi cố hết sức để di chuyển hòn đá chắn. Mặt đất không có ai. Nhưng tôi không kịp vui mừng. Nhìn thấy bản đồ đầy xanh, chạy hết cỡ. Cuối cùng khi mặt trời mọc, tôi khập khiễng tìm thấy đồn cảnh sát Trung Quốc. Khi tôi thấy cảnh sát đi về phía tôi ngã xuống đất kiệt sức. Sau đó tôi biết được từ cảnh sát. Người đàn ông hỏi là đặc vụ chìm của cảnh sát trong tổ chức. Mục đích chính là tìm ra tên trùm đứng sau tổ chức Hứa Tâm và bắt tất cả. Thực ra anh ấy luôn bí mật bảo vệ tôi. Lúc này mắt tôi xè lại, nắm tay, đau lòng không nói nên lời. Theo báo cáo của tôi, Trương Thần nhanh chóng bị bắt. Cho đến khi tội ác được phơi bày, tôi mới biết đối thủ của tôi, Tô Huyền Uyển, không phải đã biến mất mà là trước tôi một bước bị hắn bán đến phía Nam. Cuộc gọi nặc danh nhận được trước khi khởi hành cũng không phải là điện thoại lừa đảo, mà là trước khi cô ấy chết, dùng mạng sống lén gọi cho tôi. Cô ấy muốn nhân danh gia đình để tôi thoát khỏi thảm họa này. Nhưng lúc đó tôi không hiểu. Cuối cùng, trước khi cảnh sát Trung Quốc hộ tống tôi về nước, tôi nhận được một bức ảnh Hứa Tâm đưa cho tôi. Cô gái trong ảnh cười rất ngọt ngào, thậm chí có chút giống với tôi. Đó là bạn gái đã chết của Hứa Tâm. Có lẽ anh ấy thực sự yêu cô ấy. Nhưng tình yêu dị dạng khủng khiếp này, bao nhiêu người đã chết. Hướng tới nơi mặt trời mọc, tôi đã khóc. Đối với cảnh sát chìm đã chết ông Trần, cũng vì Trương Đình và Tô Huyền Uyển, nạn nhân bất hạnh như vậy,